Và tại sao có những người 3 năm trước biết đến tôi mà không học, 3 năm trước nhìn thấy mà không làm? Thì bởi vì người ta chưa đủ duyên, hay còn gọi là chưa hội tụ đủ kỹ thuật. Có 4 điều sau mà Đức Phật cũng không thể làm thay bạn được. Có một cái câu chuyện nói rằng là có một cái đệ tử hỏi Phật rằng là Ngài có phép thần thông từ bi như vậy, sao vẫn còn nhiều kẻ phải chịu khổ vậy? Thì Đức Phật mỉm cười và nói rằng tuy tôi có sức thần thông rất lớn, nhưng có 4 điều vẫn không thể thực thi được. Đó là: một, đó là luật nhân quả. Nhân quả thì không thể thay đổi. Gieo nhân nào thì tự nhận quả. Người khác không thể nhận thay bạn. Tự gieo thì tự gặt. Điều số 2 mà Đức Phật cũng không thể làm thay bạn được, đó là trí tuệ không thể cho được. Bất kỳ ai muốn có trí tuệ thì phải tự tu và tự học, tự luyện. Ý hàm chứa đây là tự luyện. Cảm ơn bạn đang theo dõi video của Phạm Thành Viên. Cảm ơn bạn. Hãy chia sẻ nó ngay để có thể giúp đỡ được ai đó ở ngoài kia. Phạm Thành Viên xin cảm ơn bạn. Có điều thứ ba ở đây là tuột cùng của diệu pháp thì không thể diễn tả được. Bản thể chân thật của vũ trụ dùng ngôn từ không thể cắt nghĩa hết được. Chỉ có thể dựa vào thực chứng, có nghĩa là tự trải nghiệm mà thôi. Có nghĩa là tự mình phải trải nghiệm để mà ngộ ra. Còn cái điều thứ tư ấy, đó là không có duyên thì không thể độ. Mà người không có duyên thì họ không bao giờ nghe được thấy những cái lời tuyệt vời cả. Mưa trời tuy lớn, cây không rễ thì khó mà thấm nước. Phật môn tuy rộng mở, khó độ được người vô duyên. Cho nên là muốn có sự thay đổi thì ít nhất bạn cũng phải hội tụ một vài cái điều kiện, hay còn gọi là hội tụ kỹ thuật. Thì trong đầu tư nó cũng như vậy. Để làm được đầu tư thành công thì bạn phải tìm ra các cái yếu tố mang tính hội tụ, thì lúc đấy bạn mới có thể đạt được kết quả như mong muốn. Thế vậy từ 4 cái điều này thì chúng ta ngẫm ra trong cái hoạt động đầu tư là một điều là có một số anh ấy nhắn cho tôi là thầy ơi cứu em, thì tôi chịu, tôi bảo tôi không cứu được. Bởi vì bạn đã gieo nhân thì bạn phải tự nhận cái quả đấy của mình. Bạn phải tự ngộ ra cái việc làm của mình đấy đúng hay là không đúng. Thì có thể cái gieo nhân gặt quả này của bạn có thể là ngọt, có thể là một nỗi đau. Nỗi đau cũng rất tuyệt vời. Nỗi đau cho chúng ta để tạo ra cái sự thay đổi. Nếu không có nỗi đau ở đây, nỗi đau bằng không thì vô nghĩa, không bao giờ có sự tiến lên. Cho nên là nỗi đau nó liên tục đi cùng với sự sung sướng, với một cái tầm nhìn. Nó là hai mặt của một vấn đề luôn tồn tại song song, không bao giờ loại trừ nhau. Nhớ điều như vậy. Tiếp tục đến cái thứ hai, trí tuệ thì không thể cho được, ai muốn thì phải tự học tự tu. Ở đây có nghĩa là cái kiến thức nếu như tôi dạy cho bạn thì nó vẫn là của tôi. Cho đến lúc nào bạn tự trải nghiệm trên cái kiến thức đấy, bạn luyện tập trên kiến thức đấy thì nó mới là của bạn. Còn không nó vẫn là của tôi. Đúng không ạ? Đến cái thứ ba là bản thể chân thật của vũ trụ không thể dùng ngôn từ để có thể mà diễn giải cắt nghĩa được, chỉ có thể dựa vào thực chứng hay là tự trải nghiệm mà thôi. Có nghĩa là trong đầu tư thì tôi luôn nhắn với học viên của tôi rằng, học trò của tôi rằng, bạn cần phải tối thiểu đi qua 5 năm đầu tiên kể từ lúc bước chân vào hoạt động đầu tư thì bạn mới có thể trải nghiệm được gần hết những các cái mô hình, những cái chu kỳ. Còn tuyệt vời hơn nữa là bạn đi qua được nó 10 năm, hết một chu kỳ kinh tế, thì lúc đấy bạn sẽ tự trải nghiệm và bạn tự rút ra được bài học. Lúc đấy nó mới thực sự là của bạn. Và tại sao có những người 3 năm trước biết đến tôi mà không học, 3 năm trước nhìn thấy mà không làm? Thì bởi vì người ta chưa đủ duyên, hay còn gọi là chưa hội tụ đủ kỹ thuật. Lúc đấy có thể người ta chưa nhìn ra nỗi đau của cái việc họ đang làm. Có thể lúc đấy họ chưa có tầm nhìn, lúc đấy họ chưa làm cái gì cả. Chính vì vậy cho nên là họ không có một cái điều gì diễn ra cách đây 4-5 năm trước. Và cái thế giới này nó rất là tuyệt vời. Những cái gì trong đầu bạn nghĩ thì sớm muộn thì thế giới cũng đưa đến cho bạn. Cho nên là sẽ có một cái kênh nào đấy đưa tôi đến gặp bạn. Và bạn bắt đầu vào đây nghe những cái buổi nói chuyện cùng với tôi. Và từ lúc bạn nói chuyện với tôi thì cái tầm nhìn của bạn bắt đầu được thay đổi. Đấy thì đây cũng là một cái thứ rất là quan trọng.
mà không phải ai cũng ngộ ra được cái điều này. Không phải ai cũng thấu hiểu hết được cái điều này. Cho nên là xin được chúc mừng tất cả anh chị đã có mặt ở đây. Đấy, đây là một cái bài đăng ở trong nhóm kín. Nhóm này có khoảng 4.000 thành viên. Đấy, nếu như bạn muốn thì bạn có thể lên kênh Facebook, bạn search từ khóa là nhóm Phạm Thành Biên thì nó sẽ ra cái nhóm này. Đấy, ở trong này cũng có khoảng 200 anh chị em tương tác với cái bài này cách đây 2 năm trước. Anh chị em lưu ý. Rồi, cảm ơn các anh chị. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.